Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh cuốn nha. Nhưng với cái công thức này bánh cuốn nó có độ dai dai mềm mềm nè. Ăn giống như là các bạn ăn cái kiểu gạo xay ngày xưa vậy đó. Ngon lắm, hoàn toàn mình không cần dùng bột gạo luôn. Với công thức pha bột mới, bánh để sang ngày ăn vẫn ngon luôn ha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Ở đây thì mình chuẩn bị là 200g thịt nạc. Mình dùng nạc dăm mình xay ra. Bên đây thì mình có một cái củ hành tây nhỏ nhỏ thôi, nửa cái củ sắn, nửa cái củ cà rốt nha, hành lá nè và ngò rí cho nó thơm. Nấm mèo thì mình ngâm nước cho nó nở mềm, khoảng 3 tay nhỏ nhỏ. Phần bột mình dùng ở đây là 150g bột mì đa dụng, 50g bột năng hay là bột bắp cũng được, chút xíu muối. Lượng nước mình dùng ở đây là 500ml. Pha bột luôn ha, các bạn sẽ cho hết hai loại bột vô trong thau nè. Mình dùng hai loại này là 200g. Dằn thêm chút muối để cái bánh nó đậm đà. Nước thì các bạn cho vô hết luôn, cho vô một lần luôn, rồi cái mình khuấy cho nó tan ra. Khuấy đều thì hỗn hợp bột của mình nó sẽ tan. Bột mì giúp cho bánh có độ dai mà mềm, bột năng thì giúp tăng thêm cái độ dai và trong cho bánh. Khuấy xong thì mình để yên 15 phút cho đến nửa tiếng đồng hồ. Trong thời gian chờ bột nghỉ thì mình đi chuẩn bị phần nhân ha. Các bạn sẽ xắt cái củ hành tây nè. Mình xắt ra vậy các bạn xắt lại hạt lựu cho nó nhanh. Xắt hết cái củ này. Phần nấm mèo này thì các bạn xắt sợi trước ha, rồi cái cho nó nhỏ nhỏ, xong rồi cái mình băm nhỏ nhuyễn lại. Hành lá và ngò rí mình cũng xắt nhỏ nhỏ ra. Cái này thì chút mình cho vào trong phần nhân cho nó thơm nhân. Dùng cái dao bào sợi để bào cà rốt và củ sắn cho nó nhanh. Thay vì các bạn sẽ xắt hạt lựu cũng được nữa, nhưng mà bào vậy thì nó nhanh hơn. Mỗi loại thì mình dùng nửa củ thôi nha, cho cái lượng nhân này là nó vừa đủ. Cho vào 2 muỗng canh dầu. Mình sẽ cho cái phần hành tây vô mình phi thơm trước, cho hành tây nó dậy mùi thơm. Rồi các bạn sẽ lấy thịt mình cho vô xào. Xào thịt phần nhân thì các bạn để lửa lớn nha. Mình xào cho nó săn thơm thì mình hãy cho củ sắn và cà rốt vô. Rồi các bạn cũng đảo đều lên nha, cho phần củ này nó chín. Cho nấm vô luôn, xóc đều lên. Xóc sơ qua thì cái hơi nóng nó sẽ làm củ của mình nó dịu lại, nó xộp lại, nó dễ xào Mình nêm vào đây muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, thêm muỗng canh dầu hào. Rồi đảo đều cho gia vị nó thấm vô trong nhân. Xóc chút xíu nữa ha, cho phần nhân của mình nó chín. Rồi mình hãy cho hành lá và ngò vô. Cuối cùng là thêm một ít tiêu xay cho nó thơm ngon. Đảo đều một cái nữa nha, là mình tắt bếp được rồi. Phần nhân của mình nó khô ráo, nó không có bị ra nước nè. Rồi tắt bếp để một bên cho nó nguội. Quay trở lại thau bột, mình để được nửa tiếng. Bây giờ khuấy đều bột lên. Rồi các bạn cho dầu ăn vô, hoặc là dầu mà mình phi hành thơm mình cho vô muỗng canh. Cũng đảo đều lên. Rồi chuẩn bị đi tráng bánh. Để lấy bánh ra dễ dàng thì mình dùng ở đây cái màng bọc nè. Một chút nữa mình để vô cái chảo mình úp ra dễ lắm. Hoặc là quét dầu sơ cái thớt rồi cái mình úp ngược cái chảo ra. Rồi bây giờ quét sơ lớp dầu mỏng, làm nóng chảo trước ha. Rồi khuấy đều phao bột lên, các bạn hãy múc cho nó đều bột. Mình cứ múc cho vô thì mình cho cái khuôn bánh nó hơi dày một chút nha. Đối với cái bánh làm bằng bột mì thì dày dày ăn nó sẽ ngon hơn. Mình không có sợ nó bị dai cứng đâu. Tráng đều xung quanh chảo và đậy nắp lại 1 phút là nó chín nè. Thấy hơi nước nó bốc lên nhiều nè, cái lớp bột nó cũng trong là nó chín. Rồi bây giờ các bạn úp nó ra dễ lắm. Mình có được cái bánh đầu tiên. Tương tự mình cũng tráng tiếp nha. Cái chảo vẫn đang nóng thì mình khỏi cần quét dầu nữa. Tráng đều và đậy nắp lại. Trong thời gian cái bánh kia chín thì bây giờ mình quấn cuốn cái này nha. Cuốn nhanh tay, cái bánh trên chảo rất là nhanh chín các bạn. Cuộn lại vậy là xong rồi nè.
Quay trở lại cái chảo thì nó chín cái bánh này rồi. Rồi mình sẽ úp ra cái thớt nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho nhân vô mình cuốn luôn nha. Thì mình làm khoảng 3 cái bánh, các bạn quét sơn lớp dầu cho cái bánh nó bóng á. Rồi cuốn nó lại nè. Cái bánh nó có độ dai mềm và trong veo, không có bị dai cứng đâu, giống như là mình ăn bánh phở truyền thống vậy đó. Để pha nước mắm thì mình dùng tỷ lệ ở đây 2 muỗng đường, 2 muỗng canh nước mắm luôn nha, nước mắm ngon á cho nó thơm. Nước thì mình cho vào nửa chén. Rồi khuấy đều lên, cho nước nóng cho đường nó nhanh tan. Chanh hoặc là tắc thì mình cho vô khoảng muỗng canh thôi nha. Rồi cuối cùng là tỏi ớt băm nè. Vậy là có chén nước mắm ngon thưởng thức rồi. Sắp bánh ra, bánh làm xong hết thì các bạn quét sơn lớp dầu. Rồi cái mình cho hành phi lên trên. Dầu mình quét là dầu hành phi luôn á, cho nó thơm ngon nha. Ăn cùng giá trụng nè. Bên đây thì mình có dưa leo và rau cải sắc nhỏ, dưa chua, củ cải, nước mắm ăn cùng. Vậy là hoàn thành xong cái món bánh cuốn với cái công thức pha bột mới. Bánh này các bạn để qua ngày ăn vẫn ngon luôn, không hề bị khô cái lớp mặt, mà bánh vẫn không có bị cứng nữa, dai mềm, vừa ăn lắm, giống như là mình làm cái gạo xay ngày xưa vậy đó. Còn bây giờ thì mình làm bột đóng gói á, nên là cái bánh nó sẽ hơi dai, và mình để lâu nó sẽ hơi bị khô mặt ha. Công thức pha bột này thì mình thấy nó không có bị khô mặt nè, ngon quá các bạn. Mình chan thêm nước mắm lên thì nó mới đầy đủ hương vị cho món bánh cuốn ngon. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha, bánh cuốn hay là bánh ướt với công thức mới. Bột nó dai dai mềm mềm này ha, ăn phần nhân rất là đậm đà luôn, thêm rau nữa ngon lắm. Ăn cái này không bao giờ bị ngán luôn á, các bạn ăn một lượt có 2 dĩa luôn vẫn không ngán, ngon lắm các bạn. Vừa dai vừa mềm, mà đặc biệt là mình làm bằng chảo nữa, dễ bị khô bột, mà mình pha thêm bột mì thì mình thấy cái bánh nó không bị khô, thì ăn nó sẽ ngon. Và ngoài cái bánh cuốn thì các bạn tráng dày mình làm cái sợi bánh phở ăn cùng với nước súp cũng ngon luôn nha. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, miễn phí nha, ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.